chót yêu rồi, quá yêu rồi mà người ta đâu có yêu mình, có thương gì mình, người ta đâu có yêu mình, thương gì mình đâu. Hôm nay 7 xin hướng dẫn cách tạo một poster MV giống người ta có tương đồng của Trúc Nhân, hoàn toàn 100% bằng PowerPoint của Microsoft. Nó thường đánh giá rất thấp, được sử dụng khá nhàm chán trên các bảng thuyết trình dạng truyền thống. Vậy hôm nay mình cùng các bạn đi vào một file PowerPoint màu sắc nhỉ. Trước tiên mình đang dùng bộ PowerPoint Office 2016 của Microsoft có cái setting bên nữa, một cái ánh sáng, và mình cũng để link ở phần mềm dưới mô tả. Không nói nữa, chúng ta cùng bắt đầu nào. Mình sẽ chia sẻ làm 3 phân loại chính. Các bạn thấy ở đây có ảnh Trúc Nhân làm background và được cắt xén rất là gọn. Tiếp theo là các ô chứa các hình ảnh khác và hình ảnh này đều được làm mờ, đúng không ạ? Đây cũng là phần chữ viết. Chữ viết này cũng có một bộ phông lên, mình cũng sẽ gửi cho các bạn cùng file đi kèm nữa. Thực ra thì làm cái này với PowerPoint cũng khá là dễ và nhanh thôi. Quan trọng là bạn phải chọn được bộ ảnh ưng ý. Ở đây mình dùng ảnh sơ mi, người đẹp thì ảnh nó cũng đẹp thôi. Nhưng sau thì là các tác họa cơ bản, mình sẽ hạn chế nó.
so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us, and now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, and nothing enough. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy, take it easy. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy. And you know how to forget all the wrongs and every reason why we've changed. And there's a storm inside my head, it's getting me in trouble, baby, and I can't break away. I thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy, take it easy. 24 hours later. Take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy. Như vậy thì đã hoàn tất rồi. Sản phẩm cuối cùng ra rất là đẹp đúng không? Các bạn không thể kém bất cứ một phần mềm chuyên dụng nào.